Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, sau khi Sử Lai Khắc Thất Quái đến Hải Thần Đảo tịch luyện, đã gặt hái được vô số thành công bằng vào việc tiếp nhận khảo hạch truyền thừa Hải Thần. Cứ mỗi khảo nghiệm hoàn thành sẽ nhận được sự ban thưởng phù hợp và gia tăng hồn lực. Tuy nhiên, mặc dù được khen thưởng chất chồng, nhưng cấp độ hồn lực của Tiểu Vũ vẫn luôn là một bí ẩn khiến chúng ta cảm thấy tò mò. Vậy sức mạnh của nàng đã thay đổi như thế nào sau khi hoàn thành các khảo hạch tại Hải Thần Đảo? Trong video này các bạn hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đối với Tiểu Vũ, khảo hạch nàng nhận được đó là đỉnh cấp bát khảo, cùng đi theo đường tam hoàn thành Hải Thần Cửu khảo, tương đương với việc nàng sẽ phải vượt qua và hoàn thành 8 khảo hạch. Cấp bậc khảo hạch của nàng chỉ đứng sau duy nhất đường tam, cho nên không thể nghi ngờ, phần thưởng mà Tiểu Vũ có thể nhận được là vô cùng lớn. Ở khảo hạch đầu tiên, nàng phải cùng đường tam leo lên 333 bậc thang của Hải Thần Ánh Sáng. Mặc dù tố chất thân thể của nàng vô cùng dẻo dai và cứng cỏi khi đã sử dụng qua nhiều loại tiên thảo, thế nhưng để leo lên 333 bậc thang không phải là chuyện dễ dàng. Thực tế đã chứng minh, nàng cùng đường tam đã hết sức chật vật. Hoàn thành khảo hạch này cũng đã là một năm thời gian, trải qua hết thảy khó khăn gian nan. Có những lúc nàng đã định hy sinh vì đường tam, nhưng rồi sau tất cả, tính mạng cả hai vẫn an toàn và vượt qua khảo hạch. Kết thúc khảo hạch, khen thưởng của nàng bắt đầu được tích lũy. Sang khảo hạch thứ hai, nhiệm vụ của nàng cùng đồng bọn là đột phá vòng cung tỏa dưới sự truy sát của ma hồn Đại Bạch Sa. Tất cả mọi người lại không biết bơi lội. Rốt cuộc cái khảo nghiệm này có bao nhiêu khó khăn cường đại, chỉ có chính thức xâm nhập vòng cung hãn hải mới có thể chính thức cảm nhận được. Hoàn thành khảo hạch, bọn họ có thể nói đã dốc cạn toàn lực. Kế hoạch hoàn mỹ, từ dụ dỗ, lừa gạt đến phối hợp ăn ý các loại kỹ năng đều trở thành pháp bảo để bọn họ đột phá vòng vây. Gần một năm nói là khảo nghiệm, nhưng trên thực tế, ma hồn Đại Bạch Sa Vương Tiểu Bạch cũng giống như bạn tu luyện của cả nhóm vậy. Kỹ xảo phối hợp chiến đấu trên biển đã lên một tầm cao mới. Cuối cùng thì Tiểu Vũ đã cùng đồng bọn hoàn thành xuất sắc khảo hạch này. Ở đệ tam khảo, triều tịch luyện thể, nàng mỗi ngày đều phải đứng dưới cột trụ 5 canh giờ, chịu sự trùng kích của sóng biển trong vòng 365 ngày mới tính là thông qua. Thân mình Tiểu Vũ là 10 vạn năm hồn thú tu luyện mà ra, lại trải qua tương tư đoạn trường hồng thoát thai hoán cốt. Một trong những tác dụng của tương tư đoạn trường hồng là bất hoại kim thân. Cho nên, mặc dù hiện tại Tiểu Vũ cũng không có linh hồn khống chế thân thể, tự thân năng lực kháng áp của nàng nhưng lại chỉ kém hơn đường tam. Huống chi Tiểu Vũ trên người còn một kiện bách bảo như ý nhuyễn giáp hộ thân, vì vậy Tiểu Vũ không khó khăn mấy đã vượt qua khảo nghiệm này. Đến đệ tứ khảo, Sa Kình chi chiến, đệ ngũ khảo, khiêu chiến phong hào Đấu La và đệ lục khảo, duy trì sự công kích của Hải Thần Đấu La Ba Tế Tây trong vòng 1 nén nhang. Trước sự mạnh mẽ, thông minh và nhạy bén của đường tam cùng toàn đội, nàng đã nhanh chóng hoàn thành nó. Phần thưởng của các khảo hạch này tuy không được nhắc đến cụ thể nhưng vẫn là khen thưởng chồng chất. Bước sang khảo hạch thứ 7, nhiệm vụ của nàng là cùng Chữ Vinh Vinh trợ giúp đường tam rút ra Hải Thần Tam Xóa Kích. Mặc dù đường tam rút ra thành công kiện thần khí này là nhờ sự tăng phúc của Vinh Vinh, thế nhưng sau đó để giữ lại tính mạng cho hắn cũng chính là nhờ sự hy sinh của nàng. Tiểu Vũ vẫn luôn như thế, vì người mình yêu, hết thảy không nghĩ ngợi gì mà bất chấp tính mạng. Hoàn thành khảo hạch này, khen thưởng của nàng gia tăng đáng kể. Sau này đường tam hoàn thành đệ bát khảo của mình đã hồi sinh nàng. Sau khi tỉnh lại, thực lực của nàng đã là 70 cấp, được đường tam trả lại cho 2 khối hồn cốt. Trong khi cùng đường tam đi điệp sát hồn thú, nàng đã thu được khối đầu hồn cốt từ một con tam nhãn ma hồ tu vi 6 vạn năm có tên Ngưng Tụ Mị Hoặc, đồng thời gia tăng hồn lực lên 76 cấp. Quay trở lại Hải Thần Đảo, đệ bát khảo của nàng là cùng đường tam lấy mạng Thâm Hải Ma Kình Vương, hồn thú gần 100 vạn năm. Hoàn thành khảo hạch, sau khi hấp thu năng lượng từ Thâm Hải Ma Kình, hồn lực lúc này của nàng đã là hơn 80 cấp. Trở về cùng đường tam hoàn thành cửa ải cuối cùng, đó chính là truyền thừa thần vị Hải Thần. Một bước này có lẽ là gian nan nhất từ trước tới giờ, thế nhưng với bản lĩnh và tinh thần sắt đá của đường tam, hắn đã nhận truyền thừa thành công một cách hoàn mỹ. Hoàn thành khảo hạch, nàng được thưởng cấp bậc hồn lực tăng lên 10 cấp, tất cả hồn hoàn tu vi tăng lên 2.000 năm, thưởng cho 3 cái hồn hoàn thần ban. Bên cạnh đó còn được đường tam trợ giúp hấp thụ 2 khối hồn hoàn thần ban. Tiểu Vũ đã đến lúc thu được 2 cái hồn hoàn 10 vạn năm. Thực lực của nàng chạm mốc 96 cấp, phong hào như cốt Đấu La, võ hồn như cốt Mị Thỏ. Hồn hoàn trên người nàng lúc này đã là 6 đen 3 đỏ. Có thể nói, với sự bố trí hồn hoàn kinh khủng như thế này, ngoại trừ 3 người đã thành thần. Ở cấp độ phong hào Đấu La, trên đại lục nàng gần như không ngán bất cứ đối thủ nào. Với sự cố gắng không ngừng nghỉ cùng một chút may mắn, Tiểu Vũ đã nhận được phần thưởng xứng đáng. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.